Cô mời các bạn cùng đọc bài thơ Cây Dừa của tác giả Trần Đăng Khoa. Cây dừa xanh tỏa nhiều tàu, giang tay đón gió gật đầu gọi trăng. Thân dừa bạc phất tháng năm, quả dừa đàn lợn con nằm trên cao. Đêm hè hoa nở cùng sao, tàu dừa chiếc lược chảy vào mây xanh. Ai mang nước ngọt nước lành, ai đeo bao hũ rượu quanh cổ dừa. Tiếng dừa làm dịu nắng trưa, gọi đàn gió đến cùng dừa múa reo. Trời trong đầy tiếng rì rào, đàn cò đánh nhịp bay vào bay ra. Đứng canh trời đất bao la, mà dừa đủng đỉnh như là đứng chơi.